Sau khi trùng sinh, tôi dứt khoát nhận lấy 50 tỷ phí chia tay bà xã tổng tài đưa. Sau đó vác hành lý chạy trốn ngay trong đêm, chỉ vì kiếp trước để được ở bên cậu học sinh nghèo kia. Vợ tôi đã 5 lần 7 lượt ra giá cao để tôi rời đi, nhưng tôi lại sống chết không đồng ý. Sau đó cậu học sinh nghèo bị ép rời đi trong đau khổ, nhưng lại gặp tai nạn máy bay. Người yêu hắn sâu đậm là Liễu Như Yên, vì muốn báo thù cho học sinh đã đánh sập tất cả tập đoàn dưới chúng tôi, ép bố mẹ tôi phải cùng nhau tự chuyển sinh. Tôi bị Liễu Như Yên điên cuồng hành hạ suốt 1 năm, sinh mệnh cũng đi đến hồi kết. Trước khi tôi chết, lại nhìn thấy Ngư Đầu chết đi sống lại, khóc lóc lao vào lòng Liễu Như Yên. Như Yên, em không chết, vụ tai nạn máy bay rơi xuống biển đó, em đã được người ta cứu. Cùng lúc đó, một giọng nói máy móc lạnh lùng vang lên trong đầu tôi. Trình Quang. Liễu Như Yên và Ngư Đầu là nam nữ chính do trời định của thế giới này. Còn bạn chỉ là nam phụ độc ác, phục vụ cho cốt truyện mà thôi. Bạn không thể và cũng sẽ không cưỡng cầu những thứ không thuộc về mình. Bây giờ, cốt truyện của bạn đang tiến vào giai đoạn kết toán. Đếm ngược 10 giây. Khi mở mắt ra, tôi phát hiện mình không chết trong cốt truyện đó, mà đã được trọng sinh. Trợ lý của Liễu Như Yên mặt không cảm xúc đẩy tấm séc 50 tỷ đến trước mặt tôi. Anh Trình, đây đã là lần thứ 3 tôi đại diện cho Liễu Tổng đến thương lượng với anh về việc chấm dứt hợp đồng bao nuôi. Lần này cái giá Liễu Tổng đưa ra vô cùng hậu hĩnh. Chỉ cần anh buông tha cho cô ấy, anh có thể nhận được 50 tỷ. Nhớ đến giọng nói máy móc trước khi chết, tôi mở miệng nói thẳng, tôi đồng ý. Nghe thấy câu trả lời này, trợ lý trừng lớn mắt. Trong giọng nói đầy vẻ kinh ngạc, anh thật sự đồng ý chấm dứt hợp đồng bao nuôi, trả tự do cho Liễu Tổng sao? Tôi dứt khoát ký tên mình lên bản thỏa thuận. Sau khi tiễn trợ lý đi, tôi vội vàng gọi điện cho bố mẹ. Bố mẹ, hai người bây giờ hãy đi làm thủ tục định cư nước ngoài ngay. Chuyển hết toàn bộ tài sản, đứng tên hai người ra nước ngoài. Con muốn đưa bố mẹ rời khỏi nơi này, mãi mãi không quay lại nữa. Sao vậy Trình Quang? Đã xảy ra chuyện gì sao? Tôi không biết phải giải thích chuyện trọng sinh thế nào, chỉ đành vội vàng tìm một cái cớ. Tối qua con gặp ác mộng, mơ thấy nếu chúng ta ở lại trong nước thì sẽ nhà tan cửa nát, chết không có chỗ chôn. Bố mẹ vốn luôn chiều chuộng tôi, cuối cùng cũng đồng ý. Sau khi cúp điện thoại, Liễu Như Yên đã biến mất từ lâu. Đẩy cửa bước vào, anh vẫn chưa chịu ký sao? Chuyện hủy kèo là tôi sai, nhưng 50 tỷ cũng đủ để bồi thường rồi. Anh rốt cuộc còn gì không hài lòng nữa? Có vẻ trợ lý vẫn chưa báo tin. Tôi đã đồng ý giải trừ hợp đồng cho Liễu Như Yên, nên cô ta bây giờ mặc định là tôi chưa ký. Đang định giải thích thì Liễu Như Yên chẳng cho tôi cơ hội mở miệng. Bây giờ anh đi theo tôi. Sau đó tôi bị Liễu Như Yên cưỡng kéo đến bên ngoài phòng cấp cứu bệnh viện. Nghe thấy giọng nói nghiêm túc của bác sĩ. Cô Liễu, ca phẫu thuật ghép thận của anh Ngư có thể bắt đầu ngay. Cô đưa tôi đến đây là muốn tôi hiến thận cho Ngư Đầu sao? Không phải anh, là tôi hiến. Tôi nghe xong càng thêm khiếp sợ. Cô yêu hắn ta đến thế sao? Đúng, cho nên tôi mới đưa anh đến đây. Anh cứ ở yên trong tầm mắt tôi, không được làm ra bất cứ hành động tổn thương Ngư Đầu trong thời khắc nguy hiểm này. Liễu Như Yên để vệ sĩ canh chừng tôi, thay đồ xong rồi một mình đi vào phòng phẫu thuật. Lúc này mấy cô y tá đi ngang đang bàn tán về bộ phim đang hát gần đây. Nam phụ này đáng ghét thật. Cuối cùng phá sản, tinh thần thất thường cũng là đáng đời. Hắn không biết nam nữ chính là định mệnh phải ở bên nhau sao? Đúng vậy, nam nữ chính là định mệnh phải ở bên nhau. Cho nên sống lại một kiếp, nam phụ độc ác là tôi đây, sẽ đi sống cuộc đời của riêng mình. Cái cốt chuyện này tôi không chơi cùng họ nữa. Phẫu thuật kết thúc thành công, tôi đứng dậy muốn rời đi, lại bị vệ sĩ chặn lại. Lý Tổng đã dặn, trước khi anh ấy tỉnh lại, anh không được rời đi nửa bước. Tôi chỉ đành tiếp tục đợi. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, bụng bỗng nhiên quặn đau dữ dội. Tôi không được khỏe, có thể lấy giúp tôi ít thuốc viêm dạ dày hoặc một cốc nước nóng không? Không được anh Trình, cho dù anh có xảy ra vấn đề gì, chúng ta cũng không được rời khỏi đây. Đây là mệnh lệnh của Liễu Tổng. Ý thức của tôi ngày càng mơ hồ. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi chạm phải sàn nhà lạnh lẽo. Liễu Tổng đã tỉnh rồi. Bây giờ anh có thể đi xin phép cô ấy để rời đi. Tôi gắng gượng đứng dậy, lê cơ thể mệt mỏi đi đến phòng bệnh. Liền nhìn thấy Liễu Như Yên đang dịu dàng tước cháo cho Ngư Đầu. Như Yên, sao trông em như bị ốm vậy? Yêu ớt quá. Đúng rồi, em đã tra ra người tốt bụng hiến thận cho anh chưa? Anh muốn gặp mặt cảm ơn người đó, nếu không thì anh có lẽ đã không tỉnh lại được rồi. Không sao đâu, chỉ là anh ở trong phòng phẫu thuật sống chết chưa rõ. Em quá lo lắng nên sắc mặt mới kém thôi. Vị ân nhân hiến thận kia đã qua đời rồi, em sẽ thay anh bày tỏ lòng biết ơn với người nhà của họ. Anh không cần lo lắng, em đã xử lý ổn thỏa mọi thứ rồi. Ngư Đầu cảm động không thôi lao vào lòng Liễu Như Yên. À đúng rồi, vừa nãy vệ sĩ chẳng phải bảo là bệnh đau dạ dày của anh Trình Quang tái phát, đau đến mức ngất xỉu sao? Không đi xem sao ạ? Vừa nghe thấy tên tôi, sắc mặt Liễu Như Yên lập tức trầm xuống. Chắc là khổ nhục kế giả vờ bệnh thôi. Không cần quan tâm anh ta. Tôi đứng một bên lặng lẽ nghe, trong lòng ngực chua xót và nặng trĩu. Cháo này không ngon, anh nhớ ở cổng trường đại học chúng ta có một quán cháo trước đây sáng nào anh cũng đến đó ăn. Lâu rồi không ăn nên có chút nhớ nhung. Em đi mua cho anh. Không cần đâu, chuyện nhỏ này sai người khác đi là được rồi. Chỉ cần là chuyện liên quan đến anh, nơi anh từng đi qua, món anh từng ăn, phong cảnh anh từng ngắm, em đều muốn đích thân đi xem thử. Đợi em về ngay.
Nói rồi Liễu Như Yên xoay người định đi, vừa ngẩng lên thì chạm mặt tôi. Anh đến đây làm gì? Lại muốn gây khó dễ cho Ngư Đầu. Tôi đến là muốn nói với cô, sau này tôi sẽ không làm khó Ngư Đầu nữa. Cô cứ việc yên tâm, anh muốn tôi yên tâm. Vậy thì chấm dứt hoàn toàn hợp đồng của chúng ta đi, trả tôi tự do. Nói xong Liễu Như Yên quay người bỏ đi thẳng, mà không nghe thấy câu lẩm bẩm thốt ra của tôi. Liễu Như Yên, tôi đã hoàn toàn trả tự do cho cô rồi. Sau khi về nhà tôi bắt đầu thu dọn hành lý. Qua vài ngày Liễu Như Yên trở về. Cô ta vừa vào cửa đã phát hiện ra sự khác thường. Đồ của tôi đâu? Vứt rồi. Tôi chẳng qua chỉ mấy ngày không về mà anh đã dở cái thói hờn dỗi này rồi. Tôi vứt đều là đồ tôi mua. Đồ của cô tôi không vứt cái nào cả. Hơn nữa cô vốn dĩ cũng rất ít. Tôi đã nói sớm rồi. Cái bản hợp đồng đó tôi không muốn tuân thủ nữa. Tôi cũng không muốn ở bên cô cả đời. Anh suy nghĩ cho kỹ rồi ký tên đi. Trợ lý vẫn chưa nói với cô sao? Lần trước tôi đã. Lời tôi vừa nói được một nửa, Ngư Đầu đã từng bước đi về. Anh Trình, Như Yên thời gian qua là ở bệnh viện chăm sóc em, nên mới không thể về nhà. Anh có giận thì cứ trách em là được. Ngư Đầu, tôi và cô ấy vốn dĩ chỉ là một cuộc trao đổi lợi ích, không tồn tại chân tình. Cậu cũng không cần xin lỗi. Tôi nhìn ánh mắt thâm tình Liễu Như Yên dành cho Ngư Đầu, lẳng lặng xoay người về phòng. Một lát sau cửa phòng bị gõ vang. Ngư Đầu bưng cà phê đi vào. Anh Trình, Như Yên đang họp, em có pha ít cà phê, cũng chuẩn bị cho anh một phần. Tiện thể muốn nói chuyện với anh một chút. Cậu muốn nói chuyện gì? Em biết anh và Như Yên là thanh mai trúc mã, nhưng chuyện tình cảm là thứ không thể cưỡng cầu. Anh dùng một tờ hợp đồng trói buộc cô ấy bên cạnh. Cô ấy từng giờ từng phút đều cảm thấy dày vò. Anh cũng không có được tình yêu mình muốn. Cuối cùng chỉ khiến cả hai cùng tổn thương. Đây thật sự là kết quả anh muốn thấy sao? Tôi nhìn Ngư Đầu cười thầm một tiếng. Cậu lấy tư cách gì để nói những lời này với tôi không? Em chỉ là giống như anh, cùng yêu sâu đậm như Yên, nên không muốn nhìn thấy cô ấy bị hành hạ như vậy. Cô ấy không thích anh, sự tồn tại của anh chỉ khiến cô ấy nhớ lại những năm tháng đau khổ, xa cơ lỡ vận nhất mà thôi. Đúng vậy, ở bên cạnh Liễu Như Yên, trải qua những nỗi nhớ nhung đen tối nhất, chứng kiến những khoảnh khắc thảm hại nhất của Liễu Như Yên, tôi cứ ngỡ những quá khứ đồng cam cộng khổ này là mảnh đất nuôi dưỡng tình yêu. Nhưng đối với một Liễu Như Yên muốn bắt đầu cuộc sống mới mà nói, tất cả những điều này chỉ là cơn ác mộng không xua đi được. Tôi không muốn tỏ ra yêu thế trước mặt Ngư Đầu, gượng dậy muốn bỏ đi. Ngư Đầu lại tưởng tôi từ chối giao tiếp, vội vàng đuổi theo muốn kéo tôi lại. Trong lúc hoảng loạn lại va phải cái kệ để đồ bên cạnh, mấy cái bình hoa tức thì rơi xuống đập vào người tôi. Ngư Đầu cũng hoảng sợ, còn chưa kịp phản ứng thì đã bị cậu Vàng bất ngờ lao tới hộ chủ dọa cho thất kinh. Hôn vía theo bản năng quay đầu bỏ chạy. Trong lúc kinh hoàng luống cuống đã bị trẹo chân, ngã từ trên cầu thang xuống. Liễu Như Yên nghe tiếng đi ra nhìn thấy cảnh này, đồng tử đột nhiên thất sắc. Ngư Đầu vừa phẫu thuật xong, cơ thể yếu ớt, anh ấy lại sợ chó như thế. Tại sao anh lại thả chó của anh ra cắn người? Biến thành như vậy tôi đau đến mức không thở nổi, chỉ có thể dặn ra từng tiếng yếu ớt từ cổ họng. Muốn giải thích ngọn ngành với Liễu Như Yên là cậu ta va đổ bình hoa trước. Cậu Vàng thấy tôi bị thương mới đuổi theo cậu ta. Cô cũng biết cậu Vàng bình thường rất ngoan, mà nó lại sợ người lạ như thế. Chỉ vì lo lắng cho tôi, đủ rồi. Tôi không muốn nghe mấy lời giải thích vô nghĩa này nữa. Nếu anh đã không quản được chó của mình, hại Ngư Đầu bị thương nặng như thế, vậy thì đánh chết nó đi, tránh để sau này lại rước họa. Liễu Như Yên căn bản không nghe tôi giải thích, trực tiếp gọi vệ sĩ đến. Vệ sĩ đánh cậu Vàng một trận. Cậu Vàng cũng trở nên khủng loạn, lao mạnh lên va vào tường, trực tiếp ngủm tại chỗ. Nhìn thấy cảnh này cả người tôi suy sụp hoàn toàn. Tôi loạng choạng ôm lấy cậu Vàng, nhưng chỉ nhìn thấy đôi đồng tử đang dần ảm đạm của nó. Nó cọ cọ vào tay tôi lần cuối. Vào khoảnh khắc này, tôi chỉ cảm thấy trái tim như vỡ vụn, đau đến không muốn sống. Tôi ôm lấy thi thể dần lạnh lẽo của nó, nước mắt giàn giụa nhìn về phía Liễu Như Yên. Cô hận tôi thì cứ hận, tại sao lại phải nhẫn tâm như vậy? Nhất định phải dồn nó vào chỗ chết. Nó đâu có làm gì sai. Lúc này Liễu Như Yên lạnh lùng nhìn tôi một cái. Nó không sai, bởi vì tất cả đều là lỗi của anh. Anh tưởng nó chết thay anh, thì anh có thể thoát khỏi trừng phạt sao? Tôi nói cho anh biết, tôi tuyệt đối sẽ không để Ngư Đầu chịu khổ. Vội nói xong Liễu Như Yên dặn dò vệ sĩ vài câu. Tiếng xe cứu thương dần đến gần, cô ta đưa Ngư Đầu rời đi. Cái chân tàn tật của cậu Vàng buông thõng trong lòng bàn tay tôi. Nhìn bóng lưng dần xa của Liễu Như Yên, tôi không nhịn được nữa khóc đến khản cả giọng. Liễu Như Yên, năm đó cô bị chủ nợ truy đuổi chặn trong ngõ. Cậu Vàng vì cứu cô mà bị đám người đó đánh đập, mới trở nên sợ người lạ như thế. Nó thích cô như vậy, lúc cô cô đơn bất lực nhất, ngày nào cũng canh giữ bên cô, cùng cô vượt qua biết bao đêm dài đằng đẵng, ngày nào cũng đợi cô về nhà. Tại sao cô? Tại sao lại tàn nhẫn, gào thét chất vấn đến ho ra máu? Nhưng Liễu Như Yên không hề dừng bước. Đáp lại tôi chỉ có giọng nói lạnh lùng của tên vệ sĩ. Liễu tổng nói anh thả chó cắn người, phải bị trừng phạt. Nói xong, ba người đàn ông lôi tôi đi rồi ném vào kho lạnh. Tôi ôm chặt lấy cậu Vàng, đôi mắt đỏ ngầu trống rỗng, cảm giác tê dại lạnh buốt, hơi lạnh ập vào mặt, như muốn thấm vào tận xương tủy ẩm ướt và lạnh lẽo. Tôi lạnh đến mức hơi nước ngưng tụ thành xương trên người tôi, da rẻ trắng bệch như tuyết. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, nhịp tim tôi ngày càng chậm lại, cuối cùng ngất lịm đi. Cũng không biết đã qua bao lâu, tỉnh lại lần nữa, tôi phát hiện mình đang ở. Bác sĩ giọng điệu đầy vẻ nghiêm trọng. Sao cậu lại tự nhốt mình trong kho? Để phát hiện muộn chút nữa.
Chỉ 2 phút nữa là cậu đông cứng mà chết rồi. Nghe thấy 2 chữ đông chết, cái lệnh thấu xương đó lại ùa vào cơ thể tôi, dường như chưa từng tan biến. Tôi nhớ lại kiếp trước mình bị Liễu Như Yên lái xe tông nát lục phủ ngũ tạng, cũng là bị chôn vùi trong tiết lạnh đông cứng đến chết. Giờ đây sống lại một lần nữa, tôi lại suy chút nữa chết theo cách như vậy. Hóa ra chỉ cần yêu Liễu Như Yên hoặc lại gần cô ta, tôi sẽ tiến gần đến cái chết vô tận. Thậm chí ngay cả những gì tôi trân trọng cũng không thoát khỏi. Bố mẹ vì cứu tôi mà bị ép nhảy vực, còn cả cậu Vàng bị đánh chết ngay trước mắt tôi. Tim tôi không ngừng đau nhói, móng tay bấm sâu vào lòng bàn tay đến bật máu. Trong lúc đau buồn, bố mẹ gọi điện thoại tới. Trình Quang, mẹ và bố con đã chuyển hết tài sản trong nước ra ngoài rồi. Thủ tục định cư cũng đã nộp. Tuần sau là có kết quả xét duyệt. Con chắc chắn muốn di cư ra nước ngoài thật chứ? Còn Liễu Như Yên thì sao? Con không phải rất thích con bé sao? Tôi không trả lời, giọng nói như vũng nước tù động không chút gợn sóng. Đời này con vĩnh viễn sẽ không bao giờ thích Liễu Như Yên nữa. Lời còn chưa dứt, Liễu Như Yên đã đẩy cửa bước vào, thần sắc phức tạp nhìn tôi, không thích tôi. Vậy tại sao anh lại làm tổn thương Ngư Đầu? Tại sao lại liên tục giả bệnh để thu hút sự chú ý của tôi? Tại sao lại không chịu ký vào bản hợp đồng đó? Bác sĩ nói anh bị thương rất nặng, nhưng tôi thấy anh khỏe lắm mà, vẫn còn sức diễn kịch trước mặt tôi cơ đấy. Đối mặt với sự chất vấn đầy mùi thuốc súng của Liễu Như Yên, tôi rũ mắt xuống, trong giọng nói khàn đặc chứa đựng sự thật trần tru. Tôi thích cô là thật, bị bệnh cũng là thật, còn bản hợp đồng mà cô hằng mơ ước đó tôi đã ký rồi. Lời vừa dứt, quản gia nhà họ Chính bước vào. Đại thiếu gia, bản thiết kế mấy bộ váy cưới mà cậu nhờ nhà thiết kế làm cho cô Liễu đã vẽ xong rồi, cậu xem có chỗ nào cần sửa không? Liễu Như Yên cười khẩy, cô ta giật lấy sấp bản thiết kế A cộp đó, xé nát vụn ngay trước mặt tôi. Sau đó cô ta quay người rời đi, trong ánh mắt kinh ngạc của quản gia, chỉ để lại một câu: nếu anh đã không hiểu thế nào là lời nói thật, vậy thì tôi nói cho anh biết, mấy cái váy cưới này tôi chẳng thích bộ nào cả. Dầm một tiếng, cửa bị đóng sầm lại. Quản gia bất lực nhìn tôi. Đại thiếu gia, tôi sẽ bảo nhà thiết kế gửi lại bản vẽ khác ngay. Tôi nhẹ nhàng lắc đầu gọi quản gia lại. Không cần đâu, đem tất cả những bất ngờ và quà tặng tôi cho Liễu Như Yên trước đây hủy hết đi, đều không cần nữa. Dù sao tôi cũng sắp biến mất khỏi thế giới của Liễu Như Yên rồi. Chỉ cần nhẫn nhịn thêm một tuần cuối cùng nữa thôi. Chiều hôm đó tôi xuất viện, đưa cậu Vàng đi hỏa táng. Chú chó to xác lúc nào cũng quấn quýt nghe lời giờ tôi, biến thành một hộp tro cốt. Tôi ôm cái hộp về nhà, nhìn đống đồ chơi bị nó vứt trên sofa ngẩn người. Rất lâu vô số ký ức ùa về. Lúc thì là cảnh cậu Vàng nhảy nhót nhặt lại món quà bị Liễu Như Yên vứt đi giúp tôi. Lúc thì là cậu Vàng thức trắng đêm bầu bạn canh giữ khi tôi buồn vì Liễu Như Yên. Lúc lại là ánh mắt an tường của nó khi sống thọ đến 15 tuổi và ra đi thanh thản ở kiếp trước. Tôi nhắm mắt lại, nước mắt lại trào ra lăn dài trên má. Tí tách rơi xuống sàn nhà. Mà lần này, cậu Vàng sẽ không còn ngoan ngoãn nằm trong lòng cậu tay an ủi tôi nữa. Sau đó tôi dứt khoát ký đơn ly hôn, nhận 50 tỷ đưa bố mẹ di cư ra nước ngoài. Tôi phớt lờ sự khiêu khích của Liễu Như Yên và Ngư Đầu, hoàn toàn tạm biệt quá khứ ở đất nước mới. Tôi dùng vốn và tầm nhìn xa trông rộng để gây dựng sự nghiệp hoàn toàn mới vượt xa kiếp trước. Cuộc sống sung túc bình yên. Cùng lúc đó, Liễu Như Yên và Ngư Đầu mâu thuẫn liên miên. Tập đoàn họ Liễu vì quyết sách sai lầm mà ngày càng suy sụp. Cuối cùng, tôi hoàn toàn thoát khỏi sự trói buộc của cốt truyện, vứt bỏ nỗi đau kiếp trước ra sau đầu, thật sự làm chủ vận mệnh của chính mình, đạt được sự tự do cả về tâm hồn lẫn cuộc sống.